Xin chào các bạn. Sau một thời gian không có gió thì nay xung quanh cánh đồng bỗng trở nên rất nhộn nhịp bởi những tán lá cây đang chuyển động va vào nhau tạo thành một thứ âm thanh quen thuộc mà chúng tôi vẫn thường rất thích nghe. Gió về là thời điểm tốt để chúng tôi có thể mang một số con diều tự làm đem ra bãi đất trống ngoài đồng để thả chơi. Ở đây tôi mang theo 5 con diều với nhiều màu sắc và kích cỡ khác nhau. Dường như gió đang mạnh dần lên theo thời gian. Tôi sẽ bắt đầu với con diều đuôi cá 1m20. Với diều này tôi sẽ dùng sợi dây dù trắng với đường kính 0.8mm. Bạn thấy chú diều cá con đã rất háo hức lao vút một mạch lên trên. Nhìn nó có vẻ rất vui khi được trở lại bầu trời trong xanh. Thuộc dòng diều nhỏ nên đôi khi có những cơn gió tạt ngang, diều thường hay bị hất văng và khó ổn định một chỗ. Tuy nhiên diều khá cân đối nên lấy lại thăng bằng rất nhanh. Gió càng lớn, diều lại càng tỏ ra rất mạnh mẽ và lao vút lên rồi kéo sợi dây thật căng cho một cảm giác cũng khá vui. Tôi sẽ thả thêm chút dây nữa cho diều được bay cao rồi đi tìm một góc để giữ diều này lại ở đó. Tiếp theo sẽ là diều theo dáng đại trà. Với con diều này tôi cũng sử dụng sợi dây dù màu trắng với đường kính 0.8mm. Sau nhiều lần đón những cơn gió mạnh thì nay diều đại trà cũng đã thuần, ít trao đảo và bay đằm hơn. Tuy chỉ được may bằng áo mưa mỏng và diều chỉ có kích thước cánh 1m52 nhưng lực kéo dây lại rất mạnh. Có thể là do thiết kế phần bẹn được may liền nên diều đại trà có khả năng đón được nhiều gió hơn các dáng diều khác. Nếu sơ ý và không cẩn thận cầm chắc dây, có thể bạn sẽ bị xước tay giống như tôi ở đây. Nhưng bù lại, diều kéo dây rất căng cho một cảm giác cầm dây cực kỳ ấn tượng. Tôi sẽ thả thêm chút dây nữa cho nó được bay cao ngang bằng diều cá con, rồi đi buộc dây vào một góc cạnh diều trước. Kế đến là diều dáng kinh môn có chiều dài cánh 2m50. Với diều này tôi sẽ sử dụng sợi dây dù màu trắng với đường kính 1.8mm. Diều dáng kinh môn có bụng nhỏ và hai vòng đuôi to tròn dang rộng ra hai bên. Nhìn sơ qua có thể bạn sẽ nghĩ diều rất khó bay, nhưng mọi thứ hoàn toàn trái ngược, diều lại cực kỳ dễ lên. Và ở trên cao, diều lại tạo nên một dáng rất đẹp. Tuy nhiên, khi gió yếu, diều lại lắc lư cho một cảm giác khá bồng bềnh. Nếu gặp được gió lớn thì diều lại từ từ lao thẳng lên, nhìn rất là đã. Có thể là do cơ cấu của bụng diều nhỏ nên cần một lượng gió tương đối nhiều để diều được thể hiện hết khả năng bay. Lúc này, diều đã bắt đầu kéo dây thật căng cho một cảm giác cầm dây tương đối nặng, làm tôi thấy rất ấn tượng. Tôi sẽ đi buộc dây vào một gốc cây để giữ nó ở đây. Ô, con diều đại trà bị đứt dây, bay đi đâu mất rồi? Thôi kệ, vậy là chúng tôi đã thả được hai con diều đang bay cùng nhau. Sau đó tôi sẽ lấy diều cá bẹn có chiều dài cánh 2m40 và nối cho diều này sợi dây màu nâu với đường kính 1.8mm. Bạn thấy diều cá bẹn khi vừa mới lên đã cho một cảm giác cầm dây cực đã. Khác với diều đuôi cá thông thường, diều được may vải liền ở phần bẹn, lượng đón gió có vẻ được nhiều hơn. Tuy chỉ có kích thước trung bình nhưng diều lại mang cho tôi một cảm giác vô cùng ấn tượng, rất vừa vặn để chơi. Tôi sẽ thả thêm chút dây nữa cho diều được đậu ở trên cao, rồi buộc dây tạm ở gốc cây này. Sau đó đi lấy con diều lắp ghép 3m dáng đuôi cá. Với diều này tôi cũng chỉ dùng dây màu nâu với đường kính 1.8mm. Để cầm dây bằng tay không, kéo diều này sẽ rất khó khăn. Tôi sẽ cần dùng một đoạn cây ngắn quấn qua vài vòng dây để hỗ trợ. Bạn thấy là dạng lắp ghép nhưng diều lên cũng khá dễ dàng và cân đối. Diều to thì thả khá hay, nhưng việc kéo dây và thả dây lại khá vất vả. Tuy nhiên, diều lại cho một cảm giác xong rồi. Diều lắp ghép vừa mới lên đã bị diều cá bẹn cứ đứt dây. Thôi rồi, xong rồi. Thôi kệ đi, không vấn đề gì. Dù sao thì chúng tôi cũng vẫn còn 3 con diều đang bay. Giờ là lúc chúng tôi có thể nhìn ngắm từng dáng diều đang bay trong gió. Mặt trời đang dần lên cao, lấm tấm vài giọt mồ hôi đã xuất hiện trên trán bởi những bước chạy thật nhanh kéo diều trước đó. Nhưng chúng tôi lại cảm thấy rất vui. Bầu trời trong xanh điểm thêm từng đám mây trắng, nắng rọi xuống chiếu qua từng cánh diều làm màu sắc của chúng nổi bật lên giữa nền trời. Gió vẫn vi vu thổi đều đẩy những con diều bay lên, tạo nên một khung cảnh tuyệt đẹp, khiến anh bạn của tôi cứ mãi đắm đuối nhìn theo những con diều như thế. Còn tôi lại thích đi vòng quanh để giật dây của từng con diều một lúc, xem độ căng của chúng ra sao. Bạn thấy với những con diều được làm từ khung tre như vậy thì điều kiện để chơi được nhiều dáng diều khác nhau với chúng tôi sẽ dễ dàng hơn. Bạn cảm thấy thế nào nếu như có thể làm ra nhiều dáng diều như thế để chơi mỗi khi ngoài trời có cơn gió mát đang về?